Mẹ ruột của tôi vì một cô con gái giả tự tay lấy xương máu tôi làm thuốc. Anh ruột của tôi vì báo thù cho em gái nuôi nhốt tôi trong chuồng ngựa, đánh đập tàn nhẫn. Nhưng họ đâu hay biết tôi đã sống lại. Kiếp này tôi không ngốc nghếch quay về nhà họ Lý để chịu khổ, mà đi thẳng đến Thanh Tùng Quan, vì tôi biết ở đó có người duy nhất giúp tôi lật ngược tình thế. Mợ, chúng ta đến đâu rồi à? Giờ chúng ta cách kinh thành chỉ còn khoảng 50-60 dặm thôi. Nhưng hôm nay trời cũng muộn rồi. Tối nay ta nên tìm quán trọ ngoài thành nghỉ trước. Cô, sáng mai cô có thể rửa mặt trải đầu rồi vào thành về phủ. Ý mợ thế nào? Lý Thanh Nhược ngẩng đầu, bắt gặp ánh mắt dò xét của mợ Trương. Cô bỗng nhận ra mợ Trương đang thử lòng mình. Mợ đừng vội, không biết nơi này cách Thanh Tùng Quan còn bao xa. Trước khi về nhà, tôi muốn đến thăm bà nội. Không biết có được không? Cô nói thật chứ? Nhưng trước đây cô chẳng phải nôn nóng muốn về phủ thăm tướng quân và phu nhân sao? Sao giờ lại đột nhiên đổi ý? Thực không giấu mợ, vừa nãy tôi mơ một giấc mơ. Trong mơ, tôi như gặp một ông lão râu trắng cầm phất trần. Ông ấy mắng tôi một trận, bảo tôi là kẻ ngu dốt, vong ân bội nghĩa. Dù tôi được minh oan thân thế, trở về nhà, nhưng công lao này tôi lại quên nguồn cội. Mợ đừng trách tôi, trước đây tôi thật hồ đồ, chỉ mải nghĩ đến việc xác định thân thế mình. Nhưng đúng ra tôi phải đi thăm bà nội trước. Không có bà nội, tôi vẫn chỉ là một cô bé ở vùng núi hẻo lánh mà thôi. Em rằng chỉ 2 tháng nữa, tôi sẽ bị họ bán cho một kẻ què hay kẻ mù, sống nốt đời tàn tạ, làm sao có hôm nay. Lời của Lý Thanh Nhược cuối cùng cũng làm mợ Trương cảm động. Thanh Tùng Quan cách đây không xa, đi thêm 1 canh giờ là tới. Nếu cô muốn đi, tôi sẽ đưa cô đi bái kiến, có sao đâu. Nhưng bà cụ có chịu gặp cô hay không, tôi cũng không dám chắc. Cho đến khi xe ngựa dừng ngoài Thanh Tùng Quan, Lý Thanh Nhược bước xuống xe, nhìn đạo quán trước mặt, lòng mới thực sự cảm nhận được sự chân thật. Bà cụ bảo rằng cô đã đến đây, đã là một tấm lòng. Bà bảo tôi đưa cô về quân phủ họ Lý, ở cùng người nhà một thời gian, đưa cô về phủ sống một thời gian. Đợi mọi thứ ổn thỏa, tôi sẽ quay lại. Kiếp trước, mợ Trương đâu có đi cùng tôi vào phủ, chứ đừng nói đến việc ở lại chỉ bảo tôi, hay nói về việc sống một thời gian. Không ngờ tôi chỉ đến đạo quán, chưa gặp được bà cụ, mà bà đã ưu ái tôi thế này. Mợ Trương, tôi không về đâu. Tôi thật lòng muốn bái kiến bà nội. Nếu bà không chịu gặp, tôi sẽ đợi đến ngày bà đồng ý gặp. Nhờ mợ Trương sắp xếp giúp. Tôi muốn ở lại đạo quán một thời gian. Lý Thanh Nhược ở lại đạo quán. Quản sự và tiểu tư kia rõ ràng đều hơi sốt ruột. Sáng sớm ngày thứ 2, quản sự đã quay về Kim Lăng, nói là đi báo cáo, nhưng lại để tiểu tư ở lại trông chừng. Sao mình không vội về? Kế hoạch tự thiêu của Lý Thanh Châu sẽ không diễn được. Lý Thanh Nhược nhờ Thúy Nhi để ý động tĩnh trong thành, còn mình thì yên tâm mượn giấy bút ở đạo quán. Mỗi ngày trong phòng, ép mình ngồi thiền 1 canh giờ, rồi nguệch ngoạc luyện chữ. Mợ Trương lén giữ 1 tờ, mang về cho bà cụ xem. Bà cụ, chữ của cô gái này đúng như sâu lông. Bà xem, có con to, con nhỏ nữa. Mô cô nương vội cúi đầu, không dám nói thêm lời nào, chỉ sợ bị mắng vì nói nhiều. Bà cụ, tôi thấy cô ấy có lòng thế này đã tốt lắm rồi. Cô ấy từ nhỏ chưa từng cầm bút, chỉ cầm que đốt lửa, cày cuốc, liềm hái. Bố tạ, nhìn tay cô ấy, còn thua cả người làm tạp vụ trong phủ. Cô ấy năm nay mới 16, đáng ra là mệnh tiểu thư. Giờ ngay cả một chữ cũng chẳng nhận ra. Tôi thấy cô ấy học mấy chữ đạo pháp trên tường, dù viết xấu thật, nhưng cô ấy chẳng thấy xấu hổ. Đây chẳng phải là dám lăn xả sao? Mợ đúng là biết nói tốt cho cô ấy. Dám lăn xả hay không còn phải xem tiếp. Nhưng chữ cô ấy đúng là xấu đến không thể nhìn. Mợ lấy tập chữ vỡ lòng trong tủ tôi, đưa cho cô ấy. Đừng để cô ấy phí giấy nữa. Vâng, bà cụ đúng là miệng cứng lòng mềm. Rõ ràng rất thương tiểu thư, cũng thích cô bé này. Tập chữ đó
Chẳng phải năm xưa bà chuẩn bị cho tướng quân sao? Tiếc là những năm đó chẳng dùng đến. Thấy mặt bà cụ không vui, Mợ Trương không nói tiếp nữa. Mợ lấy tập chữ, lập tức mang đến cho Lý Thanh Nhược. Mợ Trương thấy Lý Thanh Nhược kiên quyết muốn gặp bà cụ, liền kể chuyện cũ của tướng quân phủ. Cô có biết sao bà cụ quanh năm ở Thanh Tùng Quan mà không về tướng quân phủ không? Bà cụ vốn là thiên kim nhà họ Bùi, dòng dõi vương hầu, thích múa đao múa thương. 37 năm trước, bà gả vào nhà họ Lý, sinh ra tướng quân. Chẳng bao lâu, chồng bà ra biên ải chống giặc. Bà cụ để con lại, ra trận. Khi trở về, con trai thân thiết với Đặng Thị, mẹ kế lúc đó, không nhận mẹ ruột. Bà cụ muốn xử lý Đặng Thị, nhưng tướng quân lấy cái chết để phản kháng. Bà cụ thất vọng, lòng nguội lạnh, liền dọn đến Thanh Tùng Quan. Dù tôi chưa từng gặp cha, nhưng có một câu tôi phải nói. Nhà họ Lý đã phụ lòng bà nội. Cô nói thế nào? Tôi chưa từng thấy qua cảnh đời, nhưng hồi ở quê, tôi cũng từng nghe người ta kể về quy củ của nhà quyền quý. Nghe nói nhà họ Lý hồi đó để Đặng Di Nương thân thiết quá với cha, không phân biệt chủ tớ, nên cha từ nhỏ không biết ai gần ai xa. Đặng Di Nương chăm sóc cha là có công, nhưng không thể xóa đi công lao lớn nhất của bà nội, mẹ ruột. Hơn nữa, bà nội khi xưa để trả lại cũng vì nhà họ Lý, vì ông nội. Có thể nói, không có bà nội thì không có mọi thứ của nhà họ Lý sau này. Vậy nên nhà họ Lý đối với bà nội là bất nhân bất nghĩa, con trai đối với bà nội là bất trung bất hiếu. Nói xong, Lý Thanh Nhược tỏ ra sợ hãi, bịt tai lại. Lời này nếu đến tai cha và mọi người, dù tôi bị sét đánh, cũng là lời tôi nói, không hề giả dối. Ha ha, cô gái tốt, cô gái tốt. Cô đừng sợ sét đánh, tôi sẽ che chở cho cô. Nói xong, Mợ Trương cười rạng rỡ rồi rời đi. Thì ra, thái độ của nhà họ Lý với người thân máu mủ đã sai lệch từ đầu. Mợ Trương về viện Thúy Trúc, quỳ xuống kể lại toàn bộ nguyên nhân hậu của cuộc nói chuyện với Lý Thanh Nhược, cùng những lời Lý Thanh Nhược đã nói, lặp lại từng chữ cho bà Bùi nghe. Cô ấy thật sự nói như thế sao? Nói nhà họ Lý đối với tôi bất nhân bất nghĩa, nói cha cô ấy đối với tôi bất trung bất hiếu. Vâng, bà cụ, cô gái. Nói xong, cô ấy sợ đến suýt ngất, biết mình nói lời đại nghịch bất đạo, thật gan to bằng trời. Lời phạm thượng như thế mà cũng dám nói ra. Bà cụ, bà đừng để tâm, cô gái nhà ta chỉ là tâm tư quá đơn thuần, lại chưa được dạy dỗ tử tế, nên mới nói những lời này. Tôi giận gì chứ? Những lời cô ấy nói đều bênh vực tôi. Tôi chỉ lo, nếu một chữ trong những lời này truyền về tướng quân phủ, cô ấy còn đường sống sao, bà cụ? Ánh mắt bà rơi trên người Mợ Trương, mang theo ý cảnh cáo, nhắc nhở, khiến Mợ Trương run lên vì lạnh. Quả nhiên người già vẫn sắc sảo hơn. Bà cụ nghĩ xa cho cô gái, không như tôi, chỉ vì nhất thời hứng thú mà gợi ra những lời này. Tôi biết sai rồi. Tôi xin hứa, những lời hôm nay tôi sẽ giữ kín trong bụng, không để lọt ra nửa chữ. Nghĩ đến cô ấy lưu lạc bên ngoài, mà vẫn là người duy nhất trong nhà họ Lý không bị nuôi lệch lạc. Bà cụ, bà có muốn gặp cô ấy một lần không? Đừng vội, cứ xem tiếp đã. Tôi muốn xem thêm. Cô ấy thật sự chất phác thật thà, hay chỉ đang giả vờ với tôi thôi? Lý Thanh Nhược không vội gặp, mỗi ngày thong dong luyện chữ cùng bà cụ, còn xem thực đơn của đạo quán, giúp đạo sĩ cuốc đất trồng rau, cùng Hàn đạo sĩ nướng rau củ. Khi rau bị sâu hay thu hoạch kém, tìm hiểu vấn đề ở đâu, được đạo sĩ tin tưởng. Lý Thanh Nhược còn tự mình vào bếp nấu vài món. Lúc đầu bà cụ không muốn ăn, liền thưởng cho Mợ Trương và Ngô cô nương. Sau nghe Mợ Trương khen ngon, bà không nhịn được ăn vài miếng. Không ngờ cô bé này lại có tài nấu ăn thế. Nghe nói cô ấy ở đạo quán này sống rất thong dong, tự tại, vui vẻ hòa mình vào nơi đây.
Lúc này, người hầu hốt hoảng chạy đến báo, bà cụ, nguy rồi. Tướng quân phủ cử một nhóm người đến, nói muốn cưỡng ép đưa cô gái xuống núi vào thành. Cô ấy chống cự quyết liệt, đã bị trói chặt lại. Các vị đến Thanh Tùng Quan của tôi, ngông cuồng như thế, coi đạo sĩ chúng tôi vào Thanh Tùng Quan như không tồn tại sao? Vị đạo trưởng này, chúng tôi chỉ theo lệnh gia chủ đến đón nhị cô nương chậm về phủ. Nếu có mạo phạm, xin thứ lỗi. Chúng tôi đi ngay đây, trả lại sự thanh tịnh cho các đạo trưởng. Mộ già vung tay định dẫn người đi, nhưng người chưa kịp nhúc nhích, Thúy Nhi bên cạnh lao đến Lý Thanh Nhược, ôm chặt chân cô, khóc lóc kêu cứu. Họ nói dối, các đạo trưởng, xin cứu cô nhà tôi. Họ đến là trói người ngay, chẳng giống người đến mời, cũng không đưa ra lệnh bài tướng quân phủ. Nếu cô tôi bị đưa đi thế này, chắc chắn lành ít dữ nhiều. Mộ già không chịu buông Lý Thanh Nhược, lại bị Thúy Nhi ôm chặt. Cục diện lập tức bế tắc. Nhưng đúng lúc này, Mợ Trương dẫn một nhóm người hùng hổ chạy đến. Làm gì to gan, dám đối xử với đích nữ tướng quân phủ thế này? Đừng để họ chạy, trói hết đám hỗn xược này lại. Các đạo hữu, xin giúp một tay. Mợ Trương vung tay, mấy mụ thô kệch phía sau lập tức cầm gậy xông lên. Các đạo sĩ cũng ùa đến. Người của tướng quân phủ bị đè chặt xuống đất. Lý Thanh Nhược cũng được cởi trói ngay. Cô không sao chứ? Cảm ơn Mợ Trương. May mà mọi người đến kịp. Tôi không sao. Cảm ơn các mợ và đạo trưởng đã giúp. Họ nói là người của tướng quân phủ, nhưng tôi chưa gặp bà nội, không dám tin họ vội, nên mới xảy ra lộn xộn này. Nhờ mợ giúp tôi phân xử công bằng. Chúng tôi là người tướng quân phủ, theo lệnh gia chủ đến làm việc. Các người mau thả chúng tôi ra, không thì khi chúng tôi báo với chủ tử, sẽ khiến các người và Thanh Tùng Quan trả giá. Một mộ già lập tức tiến lên, tát mộ kia một cái thật mạnh. Câm mồm, đồ ngu xuẩn. Các người làm chuyện gì thế này? Hơn nữa, chẳng thấy các người đưa lệnh bài đến, cũng không mời người tử tế, chẳng đến bài kiến bà cụ, lại trói cô gái chặt như thế. Không phải côn đồ thì là gì? Thật là to gan. Chỉ là vài kẻ hầu tướng quân phủ mà dám xem Thanh Tùng Quan như không tồn tại. Thanh Tùng Quan những năm qua do bà cụ nuôi dưỡng, chẳng liên quan gì đến tướng quân phủ. Các người muốn trị tội chúng ta, các người có tư cách sao? Hôm nay dù tướng quân Lý phát đích thân đến, cũng chẳng có lý này. Mợ Trương ra lệnh trói đám người này lại trước. Lúc này, vài kẻ hầu bị đánh đau đớn, kêu la xin tha. Bà cụ bảo tôi hỏi cô, vì việc này liên quan đến cô muốn xử lý thế nào? Mợ, tôi muốn báo quan. Báo quan, cô nghĩ kỹ đi. Tôi thấy họ tuy hành động ngông cuồng, nhưng có lẽ đúng là người tướng quân phủ. Nếu cô báo quan, sau này về nhà, nếu họ thật là người tướng quân phủ, cha mẹ thật sự đối xử với tôi thế này, không hỏi ý tôi, cứ trói người. Tôi rốt cuộc là nô lệ hay con gái nhà họ Lý? Nếu đúng là như vậy, dù tôi có về nhà, làm sao có ngày tốt đẹp? Cùng lắm không về nữa. Có khi đây chỉ là hiểu lầm. Để tôi tra xét đám nô tài này trước. Nếu đúng là anh ruột tôi nói những lời này, Mợ Trương nhìn mà cũng xót cho cô. Đám nô tài này quá đáng thật, mất hết thể thống. Thiên hạ sao có người anh đối xử với em gái thế này? Đúng lúc này, bên ngoài lại vang lên tiếng động khác. Mợ Trương sai người đi xem, hóa ra là quý nhân ở Hậu Sơn Thanh Tùng, nói rằng chúng ta ồn ào làm phiền họ, bảo chúng ta mau xử lý chuyện này, nếu không họ sẽ không để yên. Người hầu mặt mày hoảng loạn. Quý nhân ở Hậu Sơn Thanh Tùng là ai mà khiến người của bà nội cũng kiêng dè thế? Trời ơi, vị này không thể chọc. Mau đi trả lời.
nói chúng ta sẽ xử lý ngay, không làm phiền quý nhân nữa. Sau khi người vội đi trả lời, Mợ Trương quay lại, hạ giọng, tức giận nói với người của tướng quân phủ, ta thấy các ngươi toàn nói lời bậy bạ, chẳng chút trong sạch. Đại công tử sao có thể nói thế, làm thế? Hôm nay các ngươi không đưa được lệnh bài, lại trói ngươi, chính là bọn côn đồ. Người đâu, giải đám hỗn xược này đi. Đừng chờ nữa, giờ lập tức đưa đến quan phủ. Mấy người hầu tiến lên, lôi đám kẻ kêu la xin tha. Bịt miệng, đi ngay. Mợ, có lẽ họ thật sự giả mạo người tướng quân phủ chăng? Cô, trong lòng cô hiểu rõ, nếu họ là thật, đại công tử đã xúc phạm cô. Cô chọn báo quan hôm nay cũng là xúc phạm anh ta. Cô có sợ không? Hừ, xúc phạm anh ta. Kiếp trước tôi đâu có xúc phạm anh ta, mà anh ta chẳng phải ghét tôi đến tận xương, tìm cách hành hạ tôi, em gái kiếp này. Sợ ư? Tôi vốn chỉ có một thân một mình, chẳng có gì cả. Ai bảo cô chỉ có một mình? Đi nào, bà cụ muốn gặp cô. Bà nội thật sự chịu gặp tôi rồi. Chẳng lẽ tôi còn lừa cô sao? Khó mà tin được, bà cụ chịu gặp tôi. Chẳng lẽ tôi dám nói dối cô? Cô, xin mời đi theo tôi. Bà cụ nhìn cô gái đang quỳ trước mặt, khẽ thở dài một tiếng. Nói đi, rốt cuộc cô muốn gặp tôi vì chuyện gì? Lý Thanh Nhược ngước nhìn bà Bùi. Không ngờ bà nội trông trẻ trung thế này, khác xa so với hình dung của cháu. Cô nhìn chằm chằm tôi làm gì? Bà nội phong thái hơn người, cháu thật sự rất ngưỡng mộ, nên nhất thời hơi thất thần. Xin bà nội đừng trách tội. Cô ngưỡng mộ tôi? Bà Bùi khẽ nhíu mày, ánh mắt sắc bén dừng trên người Lý Thanh Nhược. Mọi suy nghĩ của cô như chẳng thể giấu nổi. Khi bà Bùi hỏi cô rốt cuộc đang nghĩ gì, cô thẳng thắn đáp, cháu muốn mời bà nội cùng cháu xuống núi, vào Kim Lăng, về tướng quân phủ. Cô nói gì? Cô muốn tôi cùng cô về nhà họ Lý. Cô gái, cô có biết tôi ở Thanh Tùng Quan đã ẩn cư suốt 30 năm rồi không? Nhưng rối ren của thế tục, tôi đã không còn muốn dính líu nữa. Vậy bà nội, bà thật sự không bận lòng sao? Năm xưa chỉ vì Đặng thị dùng chút mánh khóe mà bà bị con trai xa lánh, bị chồng lạnh nhạt, bị cả nhà họ Lý phù bạc. Bà nội, tất cả những gì bà giành được trên chiến trường lại để kẻ khác hưởng lợi. Bà vì không muốn tranh giành, cam lòng sống cô đơn ở chốn này. Nhưng vì sao chứ? Mọi thứ của nhà họ Lý đáng ra phải do bà nắm giữ. Dù bà không muốn, cũng không thể để kẻ bà không ưa hưởng lợi. Bà thật sự thấy thoải mái sao? Bà Bùi không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn lại Lý Thanh Nhược. Cháu biết mình đã vượt quá giới hạn, nhưng cháu thật sự không còn cách nào khác, nên mới đến làm phiền bà nội. Cháu không nơi nương tựa, nếu cứ thế trở về nhà họ Lý, chị em cũng là kẻ không được chào đón. Cháu và anh trai có chút hiểu lầm. Nhưng sao cô dám chưa gặp cha mẹ ruột mà đã nói những lời như thế? Bà nội, dù cháu lớn lên ở vùng núi, nhưng cũng hiểu cha mẹ nhận nuôi con gái nhà họ Lưu. Đối ngoại nói cháu yếu ớt, được nuôi ở Giang Nam, giờ mới trở về kinh thành. Anh trai chưa gặp đã không thiện cảm với cháu. Họ cưng chiều Lý Thanh Châu hết mực. Cháu với họ thì xa cách. Nếu không được họ thật lòng yêu thương, họ chắc chắn sẽ thiên vị Lý Thanh Châu. Họ không có huyết thống. Năm xưa cũng đối xử với bà như thế. Ở nhà họ Lý, chỉ khi được họ thật lòng mới có chỗ đứng. Nhưng điều này dễ dàng sao nổi. Đúng vậy, năm xưa tôi cũng chưa từng được con trai thật lòng. Chồng tôi có lẽ từng thật lòng với tôi, nhưng sau đó chẳng phải cũng dễ dàng buông bỏ sao? Sau khi Lý Thanh Nhược rời đi, bà Bùi gọi Mợ Trương đến. Cô ấy nắm rõ tình hình tướng quân phủ như vậy, có phải Mợ kể cho cô ấy không?
Tôi chỉ nhắc qua vài câu thôi. Bà cụ, có chuyện gì sao? Cô gái này bị dọa sợ rồi đúng không? Việc đại công tử làm cũng thật sự hơi quá đáng. Mợ đúng là ngốc nghếch thật. Sống bao năm rồi mà vẫn bị người ta dắt mũi. Để cô gái đó lừa đến mức này. Mợ Trương, mợ nói xem, nếu giờ tôi trở về tướng quân phủ Kim Lăng sẽ ra sao? Mợ Trương kinh ngạc há hốc miệng. Đạo trưởng, quý nhân ở Hậu Sơn là ai vậy? Tôi khuyên cô đừng tò mò về vị quý nhân này nữa, kẻo cô khó giữ được mạng. Lý Thanh Nhược không hỏi thêm. Cô giơ chuỗi khoai lang trên tay lên. Hiếu kính các đạo trưởng, mọi người có muốn ăn tiệc khoai lang không? Chẳng mấy chốc, cô đã vào bếp làm vài món. Món từ khoai lang. Tối hôm đó, tiểu viện ở Hậu Sơn Thanh Tùng cũng nhận được vài đĩa món mới lạ. Người đưa món đưa giỏ vào trong viện, vô tình thấy vài vũng đỏ trên mặt đất và những thi thể đã lạnh ngắt. Sợ đến hồn bay phách lạc, đặt đồ xuống, vội chạy mất. Vương gia, có cần xử lý tiểu đạo sĩ này không? Đừng gây thêm rắc rối. Ngươi đi nói rõ với bà cụ một tiếng, bảo rằng tối nay ở tiểu viện Hậu Sơn Thanh Tùng chúng ta xử lý một vụ án. Con tên chưa chết hắn kia là Truy Vũ. Ngươi đi cắt gân tay chân hắn, nhưng đừng để hắn chớp dám ám sát ta, thì để chủ nhân chúng xem kết cục của đám này ra sao. Đoạn Vinh thì nhìn bàn đầy món khoai lang, khẽ nhíu mày. Thanh Tùng quan này đúng là keo kiệt. Chắc tối nay khoai lang làm món gì ngon lắm, chứ đạo sĩ nào dám qua loa với vương gia thế này. Bữa tối hôm nay, vương gia, ngài muốn thử một miếng không? Đoạn Vinh thì bấy giờ mới miễn cưỡng nếm thử. Đạo quán này đổi được đầu bếp giỏi rồi. Đi tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra. Chẳng bao lâu, Phá Phong trở lại, bẩm vương gia, mấy món khoai lang hôm nay đều là do nhị tiểu thư, con gái của đại tướng quân Lý Triều Tĩnh làm. Lý Thanh Nhược lại đợi thêm một ngày, bà nội vẫn chưa trả lời. Nếu đã vậy, dù chỉ một mình trở về, đấu với họ một trận sống còn, thì có gì đáng ngại. Lý Thanh Nhược thu dọn hành lý, chuẩn bị sáng mai từ biệt xuống núi. Nhưng bỗng nghe người báo nhà họ Lý lại đến. Lần này chắc chắn là Lý Khắc Xuyên tự mình đến. Cô, tốt quá rồi. Đại công tử chắc cảm thấy lần trước đã làm cô thiệt thòi nên này náy, nên mới tự mình lên núi đón cô về nhà. Hắn, Lý Khắc Xuyên, kiếp trước vì Lý Thanh Châu mà căm ghét cô đến tận xương, cho rằng cô chiếm mất cơ hội sống của Lý Thanh Châu và vị trí con gái nhà họ Lý. Vậy nên khi Lý Thanh Nhược lỡ tay làm vỡ một chiếc tách từng dùng của Lý Thanh Châu, thì hắn nhốt cô vào căn nhà tồi tàn cạnh chuồng ngựa, khiến cô bị chết cóng trong ngày tuyết lớn. Người anh trai độc ác như vậy sẽ chẳng bao giờ tự mình tốt bụng đến đón cô, nên lần này hắn đến chắc chắn chẳng có ý tốt. Lý Thanh Nhược vừa bước ra khỏi phòng, liền đối diện ánh mắt lạnh lùng của Lý Khắc Xuyên. Ngươi là Lưu Thảo? Lý Thanh Nhược không đáp, chỉ lặng lẽ nhìn lại Lý Khắc Xuyên với ánh mắt lạnh lẽo. Cô, đây là đại công tử, anh trai ruột của cô đó. Thảo Nhi bái kiến anh trai. Ta không phải anh trai ngươi. Ta không có đứa em gái thô kệch xấu xí như ngươi. Ngươi nhớ kỹ, em gái ta chỉ có Lý Thanh Châu. Đại công tử, ta là Lưu Thảo. Ngươi đã đến ngoài thành Kim Lăng từ lâu, mà mãi không chịu về nhà, để cha mẹ ở nhà mong ngóng ngươi. Ngươi rốt cuộc có ý đồ gì? Giờ gây rối đủ rồi chứ. Hôm nay ta tự mình đến, đưa đứa con gái bất hiếu như ngươi về nhà. Ngươi đừng bảo là bọn côn đồ nữa nhé. Người đâu? Trói cô ta lại. Đám người phía sau đều to cao lực lưỡng, hùng hổ tiến lên, bước tới chỗ Lý Thanh Nhược. Lý Thanh Nhược kéo Thúy Nhi vội lùi lại. Đại công tử, bà nội vẫn còn ở Thanh Tùng Quan. Tôi khuyên anh đừng hành động như vậy. Bà nội, bà ấy đã không quản việc nhà từ lâu. Chuyện hôm đó ta cũng nghe nói rồi. Chính ngươi xúi giục mợ bên cạnh bà nội để bà ấy đứng ra bênh ngươi. Hôm nay ta tự mình đến, bà nội làm sao lại để ngươi lừa lần nữa. Nhưng đúng lúc này, đám đạo sĩ do Lâm Phong Tử dẫn đầu lại đồng loạt xuất hiện, vây quanh bảo vệ Lý Thanh Nhược kịp thời. Dừng tay, Thanh Tùng Quan không phải nơi để ngươi gây rối. Tất cả tránh ra, đây là việc riêng nhà họ Lý. Thanh Tùng Quan các ngươi to gan thật, dám che chở cô ta. Chừng nào cô ấy còn ở Thanh Tùng Quan chúng tôi phải bảo vệ.
Cô ấy xin thiếu tướng quân Lý đừng làm mọi chuyện khó coi. Nếu còn gây rối, làm phiền đến quý nhân, đừng trách chúng tôi không báo trước. Lời cảnh báo của Lâm Phong Tử, Lý Khắc Xuyên nào thèm để tâm, vung tay định làm lớn chuyện. Đúng lúc ấy, một giọng nói uy nghiêm vang lên từ ngoài sân. Dừng tay, Mợ Trương tay cầm thanh đao. Các mợ khác cũng cầm vũ khí. Những mợ này, xưa kia đều là nữ chiến binh, từng theo bà nội ra chiến trường. Không được. Lý Thanh Nhược càng thêm kính nể bà nội, lòng ngưỡng mộ càng sâu sắc. Bà Bùi trước tiên liếc nhìn Lý Thanh Nhược, thấy ánh mắt cô tràn đầy nhiệt huyết, khuôn mặt già nua bất giác nóng lên. Cô gái này thật sự ngưỡng mộ mình đến thế sao? Lại đây, bà nội. Lý Khắc Xuyên cũng đổi sắc mặt, lập tức xuống ngựa. Cháu trai bái kiến bà nội, chúc bà nội an khang. Im miệng, ta nào dám làm bà nội của ngươi. Lý Khắc Xuyên, người đúng là uy phong lẫy lừng. Mấy năm không gặp, người đã thành thiếu tướng quân. Chiến công nơi đâu, ta chưa từng nghe nói. Nhưng đối với em gái ruột thất lạc bao năm của ngươi, hết lần này đến lần khác ngang ngược bắt nạt, thì ta được chứng kiến không ít. Cháu không dám, cháu không kịp đến thỉnh an bà nội, là không muốn làm bà nội mệt nhọc. Không ngờ vẫn làm phiền bà nội. Bà nội, lần này cháu đến là để đưa Lưu Thảo về nhà, kẻo cô ta lại quấy rầy sự thanh tịnh của bà nội. Lưu Thảo gì chứ? Cô ấy họ Lý, bị nhà họ Lưu đánh cắp mang đi. Ngươi nhớ cái tên đó rõ lắm, cũng không thấy xấu hổ, mất mặt sao? Từ nay về sau, cô ấy tên là Lý Thanh Nhược. Nghe rõ chưa? Đây mới là tên thật của cháu. Là bà nội, Nhược Nhi nhớ rồi. Hóa ra tên mình cũng do bà nội đặt. Kiếp trước thật sự bị dục vọng, khao khát tình thân không đáng có che mở mắt, mà chẳng hề nghĩ đến chuyện này. Cũng chưa từng đến thăm bà nội lần nào. Nhược Nhi chẳng quấy rầy tôi gì cả. Ngược lại là ngươi, giờ cũng giống cha mẹ bất lương của ngươi, hoàn toàn không xem bà già này ra gì. Nhà họ Lý đúng là dạy ra toàn cháu con tốt. Bà nội, cháu sai rồi, là lỗi của cháu. Cháu thật sự không suy nghĩ chu toàn. 5 năm trước cháu đến thăm bà nội không gặp cháu. Cháu còn tưởng bà nội không muốn gặp cháu nữa. Nếu không, hôm nay cháu tuyệt đối không dám hành động thế này. Thôi được rồi, dẫn đám người của ngươi mau cút đi, kẻo không có kết cục tốt đâu. Nhưng cháu được lệnh đưa cô ta về nhà. Bà nội, nếu cô ta không muốn về, cùng lắm nhà chúng cháu không nhận cô ta. Nhưng cô ta cứ trì hoãn thế này, chỉ đến thỉnh an bà nội, ở lại vài ngày đã gọi là không muốn về. Giờ ngươi càng lúc càng không xem bà già này ra gì. Nhớ kỹ, ta còn chưa chốt đâu. Đã thế, tôi sẽ cùng Nhược Nhi xuống núi vào thành, để các ngươi yên tâm. Có bà nội đây. Bà nội muốn xuống núi. Tôi là người nhà họ Lý, chưa từng xuất giá, chẳng lẽ không về được sao? Sáng mai, bà cụ sẽ cùng cô xuống núi vào thành. Xin đại công tử về nhà thông báo một tiếng, chuẩn bị sẵn sàng, dọn dẹp lại nơi ở trước đây của bà cụ. Lý Khắc Xuyên không dám hỏi thêm, vội vàng đứng dậy, dẫn đám người rời đi trong lúng túng. Lý Khắc Xuyên vừa đi, Lý Thanh Nhược quay lại, quỳ trước bà Bùi. Nhược Nhi cảm tạ bà nội ban tên, cảm tạ bà nội đứng ra bảo vệ Nhược Nhi, cảm tạ bà nội đồng ý với yêu cầu vô lý trước đây. Đứng lên đi, Nhược Nhi. Nhưng người nhớ kỹ, ta có thể xuống núi về nhà họ Lý với ngươi, nhưng bất cứ lúc nào, ngươi vẫn phải tự dựa vào chính mình. Hơn nữa, ngươi phải đồng ý giúp bà nội làm một việc. Vâng, bà nội, Nhược Nhi nhớ rồi.
Ngươi không hỏi bà nội muốn ngươi làm gì, mà đã đồng ý ngay. Nếu việc bà nội giao không phải điều ngươi muốn hoặc quá khó khăn thì sao? Bà nội đã giúp Nhược Nhi rất nhiều. Nhược Nhi nợ bà nội, nên dù là việc gì, Nhược Nhi cũng sẽ dốc lòng thực hiện. Dù có phải xông vào lửa, Nhược Nhi cũng không từ chối. Phi Phi Phi, ta bảo ngươi gây rối làm gì? Ta là loại người đó sao? Chuyện này để sau hẵng nói. Ngươi chuẩn bị đi. Sáng mai chúng ta xuống núi. Bà cụ, vị quý nhân ở tiểu viện hậu sơn nói rằng món ăn Nhược Nhi gửi đến rất hợp ý. Hỏi bà cụ nếu không phiền, có thể cùng chúng ta vào thành, hộ tống chúng ta một đoạn. Ngươi đi trả lời, nói rằng xin làm phiền quý nhân. Bà Bùi không khách sáo. Hai nhóm người, một trước một sau, cùng nhau lên đường. Nếu cháu không bị đổi thân phận, được lớn lên ở Kim Lăng, chắc chắn sẽ là một cô gái xuất sắc. Bà nội, có lẽ đây đều là số mệnh của cháu. Nhưng đó không phải lý do để cha mẹ ngốc nghếch của cháu tha thứ cho nhà họ Lưu. Thật là hồ đồ. Việc đổi con gái nhà quyền quý là tội đáng chém đầu. Mụ độc phụ đó và cả nhà họ đáng ra phải chịu tội. Họ lại vì đứa con nuôi mà không truy cứu. Đúng là một nhà ngu xuẩn. Bà nội mắng người đúng là sảng khoái. Đột nhiên xe ngựa lắc lư, bị đội ngựa phía sau va phải. Bà cụ cẩn thận, có côn đồ. Lý Thanh Nhược lập tức biến sắc, che chắn bà Bùi phía sau. Bà nội, chúng ta chắc chắn sẽ không sao. Bên ngoài vang lên tiếng đánh nhau. Nhưng chỉ một lát, mọi thứ yên ắng. Con ngoan, cùng bà nội xuống xe xem sao. Ngoài xe, trên mặt đất la liệt thi thể. Hơn chục tên côn đồ. Lý Thanh Nhược quay mặt đi, không muốn nhìn thêm. Nhưng khi ngoảnh đầu, bỗng chạm phải một đôi mắt lạnh buốt. To gan, dám mạo phạm dung mạo Tố Vương đương thời. Để ta móc mắt ngươi ra. Bà nội, bà Bùi vung tay đánh mạnh. Không thể quay lại. Ngài không sao chứ? Bà Bùi lắc đầu. Mợ Trương và mọi người lập tức vây quanh. Không khí lập tức căng như dây đàn. Vương gia, tên kiếm khách kia phạm thượng, dám mạo phạm ngài, nô tài. Chỉ muốn dạy cho hắn một bài học. Ai ngờ lại chọc giận bà cụ đến thế. Chặt đứt hai tay hắn. Vương gia, mọi người còn chưa kịp phản ứng. Đôi song đao của Trùy Vũ đã tuốt khỏi vỏ. Xẹt một tiếng, một đôi tay rơi xuống đất. Vương gia, sao lại vì đôi tay của cô gái kia? Cô ta nấu được vài món ngon. Nếu người móc mắt cô ta, một kẻ mù làm sao làm bếp được nữa? Ta ngày đêm hầu hạ ngài, lại không bằng một đầu bếp. Người đúng là điên rồi. Trở lại xe ngựa, bà Bùi gọi Mợ Trương vào. Sao đám côn đồ này xuất hiện kỳ lạ thế? Mợ có nghe được gì từ phía họ thẩm vấn không? Bà cụ, đám côn đồ này nhắm vào chúng ta. Nhưng chúng chỉ nói có người trong thành, trả tiền để chúng làm việc. Còn cụ thể là ai? Chính chúng cũng không biết danh tính. Bà nội, có người không muốn chúng ta về nhà. Lý Thanh Nhược siết chặt nắm tay, tay siết đến rách ra mà không hay biết. Nghe đồn Tố Vương tính tình hung bạo, tâm trạng thất thường. Hôm nay gặp mặt, quả đúng như vậy. Nhưng hôm nay nếu không may mắn có Tố Vương đi cùng, chị em vài bà già chúng ta đã phải chịu không ít khổ sở. Nhược Nhi, sau này nếu gặp lại Tố Vương, nhớ kỹ, nhất định phải tránh xa người này. Nghe rõ chưa? Bà nội ơi, Nhược Nhi muốn nhờ bà giúp một chuyện.
Bà muốn nghe xem là chuyện gì trước đã. Nhược Nhi muốn nhờ bà sắp xếp người đi trước chúng ta, trở về thành ngay, nhưng không vào phủ, chỉ lảng vảng quanh tướng quân phủ thôi. Ý này là gì đây? Nhược Nhi giờ chưa thể giải thích với bà nội, nhưng xin bà nội hãy tin cháu. Nếu không có chuyện gì xảy ra thì càng tốt, nhưng nếu có chuyện bất ngờ xảy ra, người của bà nội có thể giúp Nhược Nhi giữ lại một chút manh mối. Khi xe ngựa từ từ lăn bánh tiến vào nhà họ Lý, mọi người đã chuẩn bị sẵn sàng để nghênh đón. Thúy Nhi, chuyện gì thế này? Nếu chỉ là em gái cậu ấy về thì không sao, nhưng biết rõ bà nội cũng về, sao cậu ấy còn chơi trò trẻ con, không ra đón cha? Thúy Nhi, cậu ấy thật sự không cố ý bất kính với bà nội, chỉ vì gần đây cậu ấy đối mặt với Lưu Thảo, cảm thấy áy náy, khó chịu, lo lắng quá độ, nên tối qua mới đột nhiên sốt cao. Đến giờ vẫn còn mê man, không dậy nổi. Đúng là một kẻ gây họa. Nếu Châu Nhi có chuyện gì, ta không tha cho cô ta đâu. Ngươi nói gì chứ? Em gái ngươi còn chưa bước vào cửa nhà mà đã khiến Châu Nhi đổ bệnh. Cô ta không phải kẻ gây họa thì ai là kẻ đó, cha? Nếu cô ta xung khắc với Châu Nhi, ta nhất định đuổi cô ta ra khỏi nhà. Đừng quá đáng. Thảo Nhi cũng là em gái ngươi, không được hành động như vậy. Trong lúc nói chuyện, xe ngựa đã từ từ dừng lại. Con trai bái kiến mẹ. Mẹ đi đường xa vất vả, thật khổ cực rồi. Bà Bùi chỉ lạnh lùng gật đầu, không thèm nhìn Lý Chiêu Tĩnh thêm cái nào. Đi thôi, đi gặp cha mẹ ruột và người nhà của cháu. Nhược Nhi bái kiến cha, mẹ và đại công tử. Đây là tên bà nội đặt cho con sao? Vậy là tốt rồi, Nhược Nhi. Con gọi Xuyên Nhi là anh trai đi, chưa nói hết lời. Bên trong phủ đã truyền ra tiếng ồn ào. Đi xem có chuyện gì xảy ra. Hôm nay là ngày bà cụ về phủ, không được để xảy ra chuyện lộn xộn. Mẹ, chúng ta vào trong rồi nói tiếp nhé. Bà Bùi còn chưa kịp bước chân, từ nội viện đã có người hốt hoảng chạy ra. Lão gia, phu nhân, tiểu thư không ổn rồi. Là đại tiểu thư. Đại tiểu thư để lại một bức thư. Rồi tự thiêu mất rồi. Không thể nào, Lý Thanh Châu. Cuối cùng cô cũng không nhịn được mà đi nước cờ này. Châu Nhi, Lý Chiêu Tĩnh như phát điên, lao vào trong. Bà nội, chúng ta cũng lặng lẽ đi xem. Ngọn lửa lớn khó mà dập tắt, cháy suốt cả một canh giờ. Trên mặt đất là một thi thể cháy đen. Nỗi đau này khiến mọi người đều bị đả kích. Đây là vòng tay của đại tiểu thư, là món đại công tử tặng vào sinh nhật lần trước. Cặp vòng ngọc bích thiên thanh quý giá. Lý Khắc Xuyên ngẩn ngơ như người mất hồn. Châu Nhi của ta, tại sao lại thành ra thế này? Rốt cuộc là vì sao? Lão gia, ngài xem đi. Đây là di thư của tiểu thư để lại. Lý Chiêu Tĩnh run rẩy mở ra, nhìn từng chữ đầy uất ức và sợ hãi của Lý Thanh Châu. Vị đại tướng quân oai phong cũng đỏ hoe mắt. Sao người chết không phải là ngươi? Sao người chết lại là Châu Nhi của ta? Ngươi! Đồ xúc sinh! Việc cô ta tự tìm cái chết là chuyện của cô ta. Liên quan gì đến em gái của ngươi chứ? Nếu ngươi muốn, đổ lỗi cái chết của đứa con nuôi đó lên đầu Nhược Nhi, có phải cũng muốn đổ lỗi lên đầu ta nữa không? Nếu không phải ta tìm ra thân phận của đứa con nuôi đó, nếu không phải ta đón Nhược Nhi về, và hôm nay cùng Nhược Nhi trở về nhà, thì em gái mà người yêu thương kia sẽ không tự tìm cái chết sao? Cô ta muốn chết là do cô ta ngu ngốc. Nhưng nếu người lấy cớ này để gây chuyện, lôi kéo người vô tội vào chuyện này, thì cứ việc ghét luôn cả ta đi. Dù sao cả nhà các người cũng chẳng thiếu kẻ ghét ta. Mẹ ơi, Xuyên Nhi không có ý đó. Vừa nãy chỉ vì quá đau lòng, nóng giận quá độ nên mới hành động như vậy. Đừng đi theo ta. Hôm nay ta không muốn thấy mặt các người nữa. Lý Thanh Châu đã ra đi. Cả tướng quân phủ tràn ngập tiếng khóc đau thương. Bà Bùi ở trong từ đường nghe mà bực bội, khó chịu. Mợ ơi, Nhược Nhi đang làm gì vậy? Cô gái ấy đúng là bình tĩnh, vẫn đang ở trong phòng luyện chữ. Cô bé này ban đầu giả vờ ngoan ngoãn,
nhưng trong lòng chắc chắn có những tính toán riêng. Cũng không trách cô ấy được. Hôm nay nếu ta không cùng cô ấy trở về, chị em cả cái phủ này sẽ nuốt chửng cô ấy mất. Bà cụ ơi, lão gia và phu nhân đúng là quá hồ đồ. Cô gái Châu Nhi kia, dù được nuôi dưỡng từ nhỏ, quả thực có tình cảm, nhưng cũng nuông chiều quá mức, đến nỗi lại làm ra chuyện tự thiêu thế này. Lại đúng vào hôm nay, chẳng phải khiến người ngoài nghĩ là do cô gái của chúng ta về mà ép cô ấy đến đường cùng sao? Còn bà cụ ta đây, cũng vô cớ mang tiếng ép cháu gái đến đường cùng. Ta già rồi, mang tiếng này thì đã sao? Nhưng Nhược Nhi, nó mới 16 tuổi, nếu mang tiếng ép chị gái đến đường cùng, nửa đời sau của nó làm sao mà sống tốt được. Nhưng ta nhớ phủ Trung Nghĩa Hầu hình như từng có hôn ước với nhà họ Lý. Để ta đi dò la một chút. Cô gái này cứ như đã biết trước chuyện hôm nay. Đối với sự lạnh nhạt của cha mẹ và anh trai, lại bình tĩnh chấp nhận như vậy. Mợ nói xem, rốt cuộc nó đang nghĩ gì? Đúng lúc đó, một mợ vội vã chạy về. Bà cụ, tôi có chuyện khẩn cấp cần báo. Bà Bùi cảm thấy tim đập thình thịch. Bà bảo mợ Trương đi gọi Lý Thanh Nhược đến. Bà nội, Nhược Nhi xin chào. Bà Bùi bảo cô nhanh chóng ngồi xuống. Ngay sau khi tướng quân phủ bốc cháy, tôi tình cờ đang ẩn nấp gần đó, nên tận mắt thấy ở cửa sau có một anh hoàn đeo khăn che mặt, lại dùng quạt che kín mặt. Dưới sự hộ tống của vài vệ sĩ, rời khỏi tướng quân phủ. Tôi nghĩ thầm, thật kỳ lạ, anh hoàn gì mà lại có vệ sĩ hộ tống? Đi làm gì mà lén lút thế? Hành tung bí ẩn như vậy, mà trong phủ lại vừa xảy ra hỏa hoạn, họ lại bỏ chạy. Chuyện này chắc chắn không đơn giản, nên tôi vội vàng bám theo. Bà cụ, bà đoán xem tôi theo đến đâu? Nói mau đi, đừng vòng vo. Là một ngôi nhà bên bờ sông Tình Hoài. Tôi đã nhiều năm không ở Kim Lăng, nên không biết ngôi nhà đó của ai. Nhưng anh hoàn đó vào trong rồi không ra nữa. Tôi suýt nữa bị phát hiện, nên phải vòng vèo mấy vòng mới về được đây. Bà Bùi vẫy tay, bảo mợ Đặng ra ngoài trước, nhưng dặn dò kỹ, chuyện này tuyệt đối không được để người thứ năm biết. Nhược Nhi, cháu có biết gì không? Bà nội, Nhược Nhi cũng chỉ đoán thôi. Có lẽ sẽ có chuyện bất ngờ đang chờ. Nhược Nhi mà thôi, chỉ là đúng như Nhược Nhi dự liệu. Cháu định giấu bà nội thật sao? Bà nội đã giúp cháu, mà cháu lại qua loa với ta thế à? Bà nội, không phải thế. Trước đó, khi chúng ta bị côn đồ phục kích, Nhược Nhi đã nghi ngờ trong lòng. Nhược Nhi nói thật với bà nhé. Nhược Nhi nghi ngờ là do anh trai làm. Bà Bùi không lên tiếng. Rõ ràng trong lòng bà cũng nghi ngờ như vậy. Anh trai từ khi chưa gặp cháu đã vì thành kiến với Lý Thanh Châu mà không ưa cháu. Anh ấy có lẽ cảm thấy cháu hình dáng và khí chất đều quá tệ, không xứng làm con gái nhà họ Lý, em gái của anh ấy, nên mới muốn hủy hoại cháu trước. Chuyện này có thể là hiểu lầm chăng? Phải, nếu anh trai bị người xúi giục thì sao? Nhược Nhi thật sự không muốn nghi anh trai độc ác đến vậy, nên Nhược Nhi mới muốn sắp xếp người về trước, theo dõi tướng quân phủ, để tìm chút manh mối. Không ngờ lại đợi được chuyện ở cửa sau. Sau khi Lý Thanh Châu tự thiêu, cháu nghĩ thế nào về chuyện này? Để tránh nghi ngờ thân phận, cần điều tra kín đáo. Còn những chuyện khác, giờ Nhược Nhi chưa dám nói chắc, cũng không dám đoán bừa. Cháu chưa từng sống trong nội trạch,
Nhưng cũng không ngốc. Chuyện này ta sẽ cho người tiếp tục điều tra. Cháu cứ tạm thời đừng lo. Sau khi Lý Thanh Nhược rời đi, bà Bư lại bảo mợ Trương nói ý kiến của mợ về chuyện này. Bà cụ, tôi xin mạo muội nói vài câu. Bà không trách tội. Bà nói xem, anh Hoàn đó có phải là cô gái con nuôi kia không? Bà Bùi liếc xéo mợ Trương, như muốn nói, mợ đúng là dám nghĩ thật. Bà bảo không trách tội mà. Thế thì mợ tiếp tục nói đi. Tôi cũng chỉ đoán mò thôi. Mợ Đặng chẳng phải nói rồi sao? Cô ta được mấy vệ sĩ hộ tống, còn che mặt kín mít cả trong lẫn ngoài, lén lút như thế, che mắt thiên hạ. Chẳng lẽ trong phủ còn có ai kín đáo hơn cô ta sao? Hơn nữa, tôi không tin cô ta dám làm chuyện tự thiêu quyết liệt thế. Muốn chết thật, sao không treo cổ cho nhanh? Thiêu chết đau đớn thế, thật khó tin. Mợ nói xem, nếu cô ta giả chết thật, rốt cuộc là để làm gì? Còn để làm gì nữa? Để cô gái Nhược Nhi của chúng ta bị cả nhà oán hận. Nếu đúng là vậy, tâm địa của cô gái con nuôi này đúng là quá độc ác. Thương cho cô Nhược Nhi của chúng ta gặp phải mưu kế hiểm độc thế này, thật như rơi vào đầm lầy, khó mà thoát ra. Sau này trong nhà, ngày tháng của cô ấy sẽ ra sao? Ta đã trở về rồi, chẳng lẽ họ còn lột da cô ấy được sao? Nếu Nhược Nhi thông minh thì nên cố gắng lấy lòng cha mẹ và anh trai, cả nhà hòa thuận vui vẻ, để cô gái con nuôi kia biết mà hối hận. Mợ Trương gật đầu đồng ý. Mợ bảo mợ Đặng tiếp tục theo dõi ngôi nhà đó, xác định xem là của nhà ai và thân phận của những vệ sĩ kia. Họ là người của tướng quân phủ hay của ngôi nhà đó? Mợ Trương gật đầu, quay người đi lo liệu chuyện này ngay. Ngày hôm sau, Lý Thanh Nhược tỉnh dậy trong tiếng ồn ào. Cái chết của Lý Thanh Châu, dù nhà họ Lý đau đớn không muốn chấp nhận, nhưng cũng phải đối mặt sự thật, và đã phát tang ngay trong đêm. Lý Thanh Nhược cũng nhận được một bộ đồ tang. Cô gái là đại công tử đến, đang đợi ở sân, bảo cô nhanh ra gặp. Tôi biết rồi, cô ra ngoài đợi tôi trước. Lý Thanh Nhược vừa chuẩn bị ra ngoài, đã nghe Thúy Nhi ở ngoài cửa hốt hoảng gọi đại công tử. Cô gái chúng tôi còn đang chải đầu. Đại công tử ơi! Rồi vang lên một tiếng kêu thảm. Lý Thanh Nhược lập tức bước ra. Tôi không sao. Cô đi xuống đi. Thúy Nhi bỏ dậy, định lao vào đánh, nhưng bị người của Lý Khắc Xuyên chặn lại. Nếu cô muốn để cô gái này đi mách lèo với bà nội, tôi khuyên cô hôm nay đừng phí sức. Bà nội hôm nay không ở trong phủ. Lưu Thảo, hôm nay không ai che chở cho ngươi đâu. Lý Khắc Xuyên ánh mắt đầy sát khí, bước tới, từng bước tiến vào phòng Lý Thanh Nhược. Ta bảo ngươi mặc đồ tang, sao ngươi không mặc? Ngươi có gì bất mãn với Châu Nhi? Cô ấy đã chết rồi, ngươi còn muốn thế nào? Chỉ là thắp hương cho cô ấy, quỳ xuống đốt giấy, đọc kinh thôi. Chẳng phải việc ngươi nên làm sao? Châu Nhi đã chết, mà ngươi vẫn sống nhăn răng. Ngươi muốn thay cô ấy hưởng vinh hoa phú quý, sống khỏe mạnh bình an, cướp đi sự yêu thương của chúng ta dành cho cô ấy. Đừng mơ, cả đời này ngươi không xứng. Trong lúc hắn tức giận ngút trời, định bóp cổ Lý Thanh Nhược ngay lập tức, Lý Khắc Xuyên sững sờ. Hắn cúi đầu nhìn xuống, một cây kéo đang chĩa vào bụng hắn. Ngươi dám giết ta? Sao chỉ ngươi được muốn giết ta, mà ta không được phản kháng? Lý Khắc Xuyên, ngươi đã tiếc nuối cái chết của Lý Thanh Châu đến vậy, sao không đi theo cô ấy dưới suối vàng? Ngươi xuống địa phủ tìm cô ấy đi, biết đâu cô ấy đang đợi ngươi đấy, nhưng ngươi phải chết trước. Lý Khắc Xuyên toàn thân toát ra sát khí, lao ra ngoài. Nghe tiếng động,
Mấy mợ từ phía nhà chính ở từ đường đã chạy đến. Lý Thanh Nhược lập tức chạy về phía các mợ. Trời ơi, cô gái, chuyện gì thế này? Máu này ở đâu ra? Ngay sau đó, Lý Khắc Xuyên từ phòng Lý Thanh Nhược lao ra ngoài. Cô gái, cô hồ đồ quá. Đó là thiếu gia nhà họ Lý. Các mợ, tôi chỉ muốn tự vệ. Lý Khắc Xuyên phát điên rồi. Xin các mợ giúp tôi cản hắn, tôi không đánh lại các mợ của bà nội. Nhưng người tiêu rồi. Có bản lĩnh thì đến lấy mạng ta. Lý Khắc Xuyên hừ lạnh một tiếng, dẫn người sải bước rời đi. Cô gái, cô có bị thương không? Trước khi đi, bà cụ đã dặn chúng tôi phải trông coi kỹ cô trong phủ. Nhưng chúng tôi thật không ngờ đại công tử lại gây chuyện với cô. Không phải lỗi của các mợ. Tôi sẽ giải thích với bà nội. À, bà nội đi đâu rồi? Bà cụ nhận được một lá thư, nên vừa đến giờ mẹo đã rời tướng quân phủ. Tốt, tôi biết rồi. Cảm ơn các mợ, tôi không thể mãi dựa vào bà nội. Phải tự mình mạnh mẽ lên mới có thể làm những gì mình muốn. Báo thù, vạch trần sự thật về cái chất giả của Lý Thanh Châu và đoạn tuyệt với nhà họ Lý. Chưa kịp đợi bà Bùi trở về, bên nhà chính đã có người đến. Nhị tiểu thư, lão gia và phu nhân mời cô đến nhà chính một chuyến. Đi với chúng tôi nhé. Lý Thanh Nhược không che giấu vết thương trên cổ. Dẫn đường đi. Lý Thanh Nhược được đưa vào. Lý Chiêu Tĩnh bảo cô quỳ xuống. Lý Thanh Nhược không muốn tự chuốc khổ, nên ngoan ngoãn quỳ xuống. Đồ nghịch tử, con thật sự không có lương tâm sao? Anh trai con chỉ muốn con đến thắp một nén hương cho Châu Nhi. Con không muốn thì thôi. Sao lại đâm nó bị thương? Lý Thanh Nhược ngẩng đầu, lộ ra những vết bầm tím và sưng đỏ trên cổ. Cha, mẹ, Nhược Nhi không phải kẻ hung ác. Nhưng nếu Nhược Nhi không phản kháng, hôm nay tướng quân phủ, chị em sẽ phải thêm một cỗ quan tài. Cả hai người đều lộ vẻ không tin nổi. Xuyên Nhi, sao nó lại có thể như vậy?